Việt Nguyễn xin chào cô chú cùng anh chị em. Khi những con dao ở trong nhà bếp của mình nó không còn bén nữa, cô chú anh chị em mình làm cách này, dao rất là bén trở lại như mới. Trước tiên, mình sẽ sử dụng một cái dĩa. Nếu anh chị em mình không có dĩa to thì mình sử dụng dĩa nhỏ hoặc là một cái tô cũng được luôn. Mình sẽ cho vô đây một ít kem đánh răng. Tùy thuộc vào cái số lượng dao mà anh chị em mình sử dụng thì mình cho ít kem đánh răng hay là nhiều nha. Tiếp theo, mình múc thêm một muỗng cà phê muối. Chỉ một cái mẹo nhỏ này thôi, anh chị em mình có những con dao rất là bén luôn, như là những con dao mới. Bước tiếp theo, mình sẽ cho vô đây thêm một ít giấm nữa. Giấm và muối kết hợp lại, nó bào mòn những cái kim loại, nó làm cho cái kim loại được sắc bén hơn. Mình sẽ cho vô đây 3 muỗng canh giấm. Nếu mà mình sử dụng cái dĩa nhỏ hay là cái tô á, thì cái lượng giấm này khoảng chừng 2 muỗng thôi. Bây giờ mình sẽ lấy cái bàn chải, anh chị em mình sẽ khuấy cái hỗn hợp này cho nó đều và nó tan ra hết. Với cái cách mài dao như vậy nè, mấy chị em phụ nữ á, không cần gọi ông xã đâu. Chuyến này Việt Nguyễn cho mấy anh em á, thất nghiệp dài dài luôn. Mà chỉ một cái mẹo nhỏ này thôi mà dao bén cực kỳ luôn. Giờ Việt Nguyễn lấy con dao chặt xương luôn. Mình làm con dao này nè thì mình mới biết kết quả là nó bén cỡ chừng nào. Anh chị em mình lấy cái hỗn hợp muối, kem đánh răng và giấm nè, mình chà vào cái lưỡi dao. Con dao bản to vậy nè, mình lấy cái hỗn hợp bên dưới á, mình chà vô trong cái lưỡi dao, mình chà khoảng chừng 2 phân thôi. Mình chà một bên rồi, bây giờ mình sẽ trở mặt con dao lại. Anh chị em mình chà tiếp tục thêm một lần nữa. Và mình lấy cái hỗn hợp bên dưới nè, mình cứ ma sát vô trong cái phần lưỡi dao. Mình làm cái thao tác này á khoảng 1 phút. Nếu anh chị em mình muốn con dao nó bóng sáng như mới á, thì mình chà hết con dao luôn. Tuy nhiên là mình làm hết nguyên con dao á, thì thời gian nó sẽ lâu hơn. Giờ anh chị em mình đặt con dao xuống cái đáy dĩa nè, rồi mình kéo nó qua, mình kéo về một chiều thôi. Mình đừng có kéo qua rồi kéo lại. Nếu mình kéo qua kéo lại á, là con dao nó không bén. Nên mình sẽ kéo một chiều về phía bên mình thôi. Anh chị em mình lưu ý là không đặt nguyên con dao xuống trên cái đáy dĩa nha. Nếu mà mình đặt nguyên con dao xuống hết cái đáy dĩa thì cái độ ma sát của cái lưỡi dao nó không có. Cái độ hở của sống dao với cái đáy dĩa bằng khoảng một ngón tay là vừa. Bây giờ mình sẽ kéo tiếp. Mình chỉ kéo về một phía thôi. Mình không đẩy qua đẩy về nha. Cái thao tác này nè, mình sẽ thực hiện khoảng 2 phút. Như vậy á, thì cái phần lưỡi dao nó sẽ có một cái độ ma sát và nó trở nên rất là sắc bén luôn. Sau 2 phút á, thì anh chị em mình sẽ trở mặt lại con dao và tiếp tục mình cũng làm cái thao tác khoảng 2 phút tiếp. Trong cái quá trình mình chà thì cái hỗn hợp nó sẽ bị khô. Anh chị em mình lấy cái bàn chải nè, mình sẽ lấy thêm cái hỗn hợp này, mình đưa lên cái lưỡi dao tiếp. Bây giờ anh chị em mình quay lại cái mặt sau của con dao á, mình cũng đẩy nó ra. Bây giờ mình đẩy nó qua một bên. Cái thao tác đẩy con dao ra ngoài như vậy, mình cũng làm thêm 2 phút nữa. Cũng tương tự như là mình kéo con dao vô trong á. Thì giờ mình lại đẩy ra. Chuyến này là mấy anh thất nghiệp dài dài luôn, khỏi cần mài dao. Khoái luôn nha. Tổng thời gian là mình mài con dao 4 phút. Giờ anh chị mình lấy miếng giấy á, lau hết cái phần lưỡi dao để Việt Nguyễn cắt xem cái độ sắc bén nó như thế nào. Dao chặt xương mà mình cắt được cái miếng cà mà nó nhẹ tay á, là con dao rất là bén. Anh chị em thấy không? Việt Nguyễn chỉ sấn nhẹ xuống một cái thôi, nó bén như là cái lưỡi lam vậy đó. Bén ngót luôn, đưa xuống một cái ngót ngót luôn. Dao chặt xương thì mình chặt xương nó đơn giản rồi. Còn mình cắt mấy cái cà đó thì nó cứ chày chật á, nó khó bén lắm. Mà con dao này nè, cắt miếng cà nè, đi nhẹ nhàng luôn. Cô chú anh chị em mình làm theo cách Việt Nguyễn nè.
để trong gian bếp của mình có những con dao rất là sắc bén. Và video Việt Nguyễn chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau.